Vì thấy cuộc đời đang quá chông chênh. Hãy hài lòng với những gì mình đang có. Đừng phiền muộn bởi những thứ trời không cho. Đủ nhân duyên mọi thứ sẽ an bài. Chỉ đơn giản vậy thôi. Bình yên là cái thứ đắt đỏ nhất bây giờ đấy quý vị. Không phải là điện thoại hay là xe đời mới hay là những cái khu nhà ở nơi sang trọng đâu quý vị. Những người họ có những tiện nghi vật chất và quyền lực lại là những người thiếu bình yên nhiều nhất. Và có thể nói là họ không biết bằng cách nào để có được một chút bình yên trong tâm hồn. Những người mà bị tổn thương tâm lý muốn có 5 phút bình an trong tâm hồn cũng không có luôn. Quý vị còn có thể làm được điều đó, còn có thể chế tác ra năng lượng